MHDR. Chuyện thứ 51, con vịt đáng chết. Xưa có một viên quan sử kiện Thanh Liêm, về già bãi quan về nhà. Một hôm có người bạn cũ sang chơi, xách sang bình rượu và con vịt béo. Trước khi đưa cho bạn để mổ, người khách muốn thử tài và trí nhớ của quan có còn minh mẫn như xưa không, bèn nói: cái gì chết cũng có án. Xưa quan sử kiện cho người đã nhiều, nay xin bác cho con vịt này cái án trước khi cắt cổ, cho nó khỏi kêu oan. Quan án đọc ngay rằng: chí lôi thanh ư nhĩ ngoại, võng nhiếp thiên uy. Khước vũ thủy ư đầu tiền, bất chiêm thánh hóa. Nghĩa là gác tiếng sấm ngoài tai, chẳng sợ uy trời. Đất nước mưa ra khỏi đầu, không tuân phép thánh. Ý là con vịt cứng đầu cứng cổ, giết đi ăn thịt là đúng. Phục tài quan, hai người cùng cười hả hê và giết vịt đánh chén vui vẻ. Chuyện thứ 52, chó ngáp. Có một anh bị điếc đến chơi nhà một người bạn. Con chó thấy anh, sủa ôm sòm, nhưng anh ta không nghe thấy gì hết. Anh điếc chỉ con chó mà hỏi bạn: con chó của anh nó làm gì đêm qua mà không ngủ? Ủa, sao anh biết nó không ngủ? Anh điếc nói: nếu đêm qua nó ngủ, sao bây giờ nó cứ ngáp hoài? Chuyện thứ 53, còn gì cho bằng. Có một anh ngốc đến nỗi cái gì cũng không biết, đi đâu vợ cũng phải dạy trước cách ăn nói. Người làng vì vậy gọi anh là anh ngốc mà quên dần cái tên thực của anh ta. Một hôm, anh ngốc ra tỉnh lỵ thăm người bà con, vợ căn dặn rằng phải đi đến nơi, về đến chốn. Ra đến nơi người ta hỏi: bác ra chơi đó ư? Thì đáp: vâng, tôi là ngốc đây ạ. Có hỏi: bác ra một mình thôi ư? Thì nói: có một mình tôi thôi ạ. Nếu có bảo: bác ở chơi dăm ba hôm hãy về, thì đáp: tôi ở nhà chỉ mong như thế, nay được thỏa lòng ao ước, thật còn gì bằng. Ngốc ta lùi lũi ra đi, nhằm mãi bài học truyền khẩu, sợ nhỡ quên điều nào người ta lại chê cười là quê mùa ngốc nghếch. Ra đến kẻ chợ, thấy một đám đông, anh quên phát lời vợ dặn: lên vào xem cái đã. Đó là một vụ đổ máu, kẻ bất hạnh nằm quay dưới đất mà hung phạm đã xa chạy cao bay. Nhà chức trách đến làm biên bản. Mọi người lánh xa sợ vạ lây, riêng ngốc ngớ ngẩn sán lại xem, liền bị quan nghiêm mặt hỏi: anh có biết ai giết người này không? Chàng ngốc sực nhớ lời vợ dặn, nói luôn: vâng, chính tôi là ngốc đây ạ. Một mình anh hay có ai nữa không? Ngốc lại nhớ đến câu vợ dặn: có một mình tôi thôi ạ. Quan quát báo lính: trói thằng này lại, giải về huyện mau. Ngốc ta ngớ ra nói câu thứ ba cho vừa đủ: tôi ở nhà chỉ mong như thế, nay được thỏa lòng ao ước, còn gì cho bằng. Chuyện thứ 54, chết đuối. Một anh chàng có tính tham ăn, nhà bên bờ sông, cạnh một ngôi chùa. Bên kia sông cũng có một ngôi chùa. Mỗi lần nghe thỉnh chuông ở bên nào là anh vội tới ngay đó để kiếm ăn. Một hôm, nghe tiếng chuông ở chùa bên kia sông, anh ta lao ngay xuống nước bơi sang. Ra đến giữa dòng, anh ta lại nghe tiếng chuông chùa bên này. Anh ta nghĩ: lỡ chùa bên này có món ăn ngon hơn chùa bên kia thì sao? Nghĩ vậy, anh ta bơi vòng trở lại. Được một quãng ngắn, anh ta lại nghĩ: ôi, lỡ chùa bên kia có món ăn ngon hơn thì thiệt quá. Ta cứ bơi sang chùa ấy là hơn. Thế rồi cứ bơi đi, bơi lại, lưỡng lự không biết nên đến chùa nào. Cho đến lúc kiệt sức và chết đuối giữa dòng. Chuyện thứ 55, chó biết nói. Nhà tổng làng kia con chó khôn lắm. Mỗi khi mắng nhiếc người nhà, lão chánh thường lấy con chó để sỉ nhục bọn họ, nên trong bọn có một anh tức lắm, hết sức tìm cách báo thù. Một hôm, anh ta lại gần chủ và nói rằng: thưa cụ, con cũng biết tính con ngông nghênh mà dại dột lắm. Cụ bảo con chó ở nhà khôn hơn con, thật đúng. Rồi như chợt nhớ ra điều gì, anh ta nói tiếp luôn: ấy thế mà giá con chó nhà ta lại biết nói nữa thì mới thực hoàn toàn quý ạ. Chó nói:
chó gì mà lại chó biết nói. Ấy thế mà có đấy ạ. Hôm nọ có mấy quan ở kinh thành về săn ở đầu làng. Con đi theo xem thì rõ ràng có 2 con chó biết nói tiếng người. Con lại gần hỏi các quan mới biết rằng hiện giờ ở kinh thành, người ta tài lắm, người ta mở trường để dạy chó nói tiếng người. Cũng phải chứ. Vẹt tiểng còn nói được huống hồ là chó. Nếu không bận việc nhà, tao lên kinh thành một chuyến xem sao. Nhưng không làm sao đi được. Mùa gặt hái, cái đó không ngại, cụ cứ phó thác cho con. Sáng hôm sau, thằng nhỏ dẫn chó lên kinh thành với số tiền là 200 bạc để thuốc men chi phí. Tới nơi, nó lấy đá bộp vào cổ con chó và quăng xuống sông Nhị Hà. 7 hôm sau, đánh bạc hết tiền, nó quay về, lão Chánh hỏi chó đâu, nó nói: Thưa cụ, người Tây giỏi thực ạ. Vừa mới mang chó đến họ đã nhìn con chó nhà ta mà nói, con chó này khôn lắm. Con đưa ra 20 để con chó lại, rồi sáng nào con cũng đến thăm một bận. Hôm qua, lúc con đến, nó đã bập bẹ được một câu, nhà có khách. Nhà có khách, quan Tây bảo về thưa với cụ cho 500. Cụ đã đưa 200, con xin nốt. Lão Chánh chẳng ngần ngại gì, đưa tiền cho thằng nhỏ. 3 hôm nữa, số tiền đó lại chui vào sòng bạc và con em hàng mành. Thằng nhỏ lại trở về, bẩm cụ: Giỏi thật, giỏi thật. Lúc con vừa đến, con chó nhà ta chạy ra kêu lên: Kìa, bác đã lên chơi đấy à, rồi chuyện trò với con hồi lâu. Tuy nó nói được, song hãy còn ngọng lắm. Quan Tây bảo phải ở lại dăm bữa nữa để tiêm thuốc và ngài đòi thêm 500 nữa. 500 nữa? Sao lắm thế? Nhưng nó nói được. Vâng, cụ cứ tin con. Thằng nhỏ lại được một phen thả cửa. Nó ở đến nửa tháng mới về. Lần này, đến cổng làng, nó đã ra vẻ bực tức cau nhau. Lão Chánh không thấy chó, hỏi nó thì nó dẫm chân mà nói rằng: Thưa cụ, thế thì tệ thực. Con chó nhà ta nó chó lắm, nó liến như phường trèo. Con vừa đến, nó hỏi thăm cụ có mạnh khỏe không, rồi nó nhe răng ra cười mà hỏi con: Này đằng ấy, tớ độ này không ở nhà luôn, không biết lão Chánh chủ chúng mình dạo này có gạ con bé thợ cấy ở làng bên cạnh nữa không? Mà không biết dạo này lão còn chọc ghẹo cái ánh để cho chồng nó cầm dao sang chửi tận nhà như dạo trước không? Thưa cụ, con tức quá, đánh chết luôn tức thì. Lão Chánh, mặt đỏ như gấc, nói: Đồ phản chủ, quân bất lương, chó, mày chết đi là phải. Chuyện thứ 56, cái bánh ít. Có một ông thầy tính tham ăn. Một bữa có người mời đi ăn giỗ, thầy dắt theo một cậu học trò. Ngồi vô mâm, nhậu nhẹt no say rồi, thầy muốn lấy thêm mấy chiếc bánh ít nhưng còn ngại chưa biết tính cách nào. Bèn cầm mấy cái đưa cho cậu học trò, nháy mắt. Con cầm lấy. Cậu học trò tưởng thầy cho mình bánh ít, bỏ vào túi xách. Đến khi hai thầy trò ra về, thầy nổi cáu: Mày là bạn tao hay sao mà dám đi ngang hàng với tao? Cậu học trò sợ, đi lẹ lên trước thì thầy lại la: Mày là cha tao hay sao mà dám đi trước? Trò bèn tụt lùi, thầy lại van: Tao có phải tù nhân đâu mà mày đi sau áp giải. Trò chẳng còn biết tính sao, thưa. Con đi cách sau thầy cũng la, vậy thầy bảo con phải làm thế nào cho phải ạ? Bây giờ thầy mới có vui vẻ bảo: Mấy cái bánh ít của tao đâu, đưa đây, rồi muốn đi đâu thì đi. Chuyện thứ 5, chiếm hết chỗ. Một người ăn mày hom hem, rách rưới, đến cửa nhà giàu xin ăn. Người nhà giàu không cho, lại còn mắng: Bước ngay, rõ trông như người ở dưới địa ngục mới lên ấy. Người ăn mày nghe nói, trả lời: Phải, tôi ở dưới địa ngục lên đây. Người nhà giàu nói: Đã xuống địa ngục, sao không ở hẳn dưới ấy, còn lên đây làm gì cho bẩn mắt? Người ăn mày đáp: Thì không ở được nên mới phải lên. Ở dưới ấy các nhà giàu chiếm hết chỗ rồi. Chuyện thứ 58, chưa đến tận già.
Có một chị vốn có tính hay ăn vụng. Một hôm, đi chợ huyện mua cua, chị chọn một con to nhất giấu ở trong áo để về sẽ lẻn vào bếp nướng ăn. Chẳng may, khi đến cổng một ngôi chùa, con cua bất thình lình sổ càng ra cứ nhè ngang vú chị ta mà cắp. Chị ta đau quá nằm ra trước cổng chùa khóc lóc kêu la. Vừa lúc ấy, có một ông sư đi hái lá mơ về thấy vậy động lòng thương liền ghé miệng hòng gỡ con cua ra. Chẳng may khi miệng sư vừa ghé tới, con cua liền giơ cái càng còn lại cắp luôn vào môi. Nhà sư và chị nọ chỉ còn một cách nằm trước cổng chùa kêu rên. Anh chồng ở nhà chờ mãi không thấy vợ đi chợ về, mới sai con đi đón. Thằng bé lon ton chạy đến cổng chùa, thấy sự lạ chạy về gọi bố. Bố ơi, mẹ con không về ngay được đâu, mẹ còn bận cho nhà sư bú ở cổng chùa bố ạ. Anh chồng thấy rất ngạc nhiên, liền vội chạy ngay ra xem sự việc thế nào. Anh chồng gỡ được cho chị vợ thì vú đã sưng vù và miệng nhà sư cũng sưng vếu lên to tướng. Chị nọ xấu hổ lủi thủi đi về. Còn sư ông nhà ta thì vừa lấy tay xoa miệng vừa lẩm bẩm. Mô Phật, từ nay xin cạch đến già, mặc ai cua cắp chớ cha miệng vào. Chuyện thứ 59, chết 1000 năm. Một anh có tính hay nịnh kẻ quyền quý. Một hôm, đến nhà ông quan nọ, nói nịnh. Hôm qua con nằm chiêm bao thấy ngài sống 1000 năm, mừng quá, sang báo tin ngài rõ. Ông quan nghe xong có vẻ buồn, nói. Sách nói chiêm bao thấy sống là chết, thấy chết là sống, vì người ta khi thức thuộc dương, mà khi ngủ thuộc âm, âm dương trái nhau, anh chiêm bao như thế thì tôi khó lòng trọn vẹn được. Anh kia nghe, sợ quá, vội nói chữa. Bẩm vâng, đúng như thế đấy ạ. Con nói lộn, chứ thực ra là chiêm bao ngài chết 1000 năm cơ ạ. Chuyện thứ 60, cọp đành quay lại. Có một người su nịnh, một hôm đến thăm quan huyện, vừa vào dinh, đã khen rối rít. Quan lớn nhân đức thật, tú dữ cũng phải lánh đi nơi khác. Hôm qua, vừa bước chân vào huyện ta, chính mắt tôi trông thấy cọp kéo từng bầy đi sang huyện bên cạnh. Quan huyện nghe, cười gượng. Vừa lúc ấy, dân tới báo đêm qua cọp bắt mất 3 mạng người, xin quan đưa lính về trừ đi, kẻo nó ăn hết thiên hạ. Quan huyện quay lại hỏi khách, sao ngài bảo trông thấy cọp bỏ đi cả rồi? Người kia bí quá, nhưng cũng gượng đáp. Chắc là quan huyện bên cạnh cũng nhân đức chẳng kém gì quan lớn, nên chúng nó không có chỗ trú chân, đành quay lại. Chuyện thứ 61, cha nào con nấy. Có một thằng con bất hiếu, trời sai thiên lôi xuống đánh. Thiên lôi vừa giơ búa thì nó vội vàng nắm tay thiên lôi hỏi. Ông là thiên lôi mới hay thiên lôi cũ? Cũ mới mày hỏi làm gì? Ông là thiên lôi mới, ông đánh tôi đã đành. Nếu ông là thiên lôi cũ, ngày xưa cha tôi bất hiếu với ông tôi còn nhiều hơn tôi bất hiếu với cha tôi ngày nay, lúc bấy giờ ông đi đâu? Chuyện thứ 62, chàng rể thong manh. Có một anh chàng đẹp trai, lanh lợi, nhưng bị tật thong manh từ thuở nhỏ. Cặp mắt anh vẫn trong trẻo nên người ngoài không ai biết là mù. Nhưng anh thì rất khôn khéo, cố tìm cách giấu không cho người ta biết mình có tật. Một hôm nghe nói có một đám hát ở một làng nọ, vui bạn, anh theo nhóm trai làng đi xem. Đêm tối, người đông chen chúc, mỗi người tìm chỗ ngồi một nơi, nên lúc về họ lục tục mỗi người đi một đàng, bỏ quên anh lại. Anh phải nằm đó đợi sáng, lúc về vì không thấy rõ đường, anh cứ đi liều. Cuối cùng bị lạc, anh lọt vào một nhà nọ. Nhà này đang có sẵn cuộc vui. Thấy chàng trai lạ đến, họ mời anh vào dự. Anh không từ chối, đi theo người dẫn vào ngồi tận phía trong cùng. Đến lúc mãn cuộc, anh phải sờ vào vách để tìm cửa ra. Chủ nhân thấy thế bèn hỏi, anh làm gì đấy? Anh nhanh miệng đáp, dạ cháu đo xem chiều dài nhà này có bằng nhà bố mẹ cháu chăng, thế bên nào rộng hơn? Dạ, cũng suýt soát như nhau. Chủ nhân cho rằng anh này cũng thuộc loại người khá giả như mình. Khi đã tìm được cửa ra, anh vội cáo từ chủ nhân để về, nhưng chủ nhân cố lưu anh lại ăn cơm.
Đói bụng, anh từ chối lấy lệ rồi cũng vào mâm. Trước mặt anh là dĩa rau nên anh cứ gắp mãi vào món ấy. Chủ nhân bảo, kìa thịt cá đầy sao không ăn, lại cứ gắp rau mãi. Anh đáp, nhà cháu rau dưa quen thói, chứ không phải làm khách đâu ạ. Chủ nhân cho anh là nhà cần kiệm nết na. Ăn xong bước ra hè anh vấp phải cái cào, cán dài va vào đầu đau điếng, bèn ngồi lại nhặt cào, sẵn sờ thấy cái vồ bên cạnh, anh cầm lấy gõ vào đầu cán cào mấy cái cho hả giận. Chủ nhân thấy vậy hỏi, anh làm gì đấy? Đáp, cháu tra cán cào. Ô, tốt quá, chủ nhân cho anh là con người siêng năng, hay làm. Trong bụng ông nghĩ, con nhà ai đây, nhà thì không đến nỗi nghèo, mà lại siêng năng cần kiệm nết na, thật là ít có. Ta có đứa con gái nên gả cho chàng trai như thế này mới phải. Cho nên khi chàng thong manh cáo từ ra về, chủ nhân ghé vào tai bảo, anh khá lắm, có muốn lấy con gái lão sẽ gả cho. Khi về đến nơi, anh giục bố mẹ đi hỏi cô gái nhà nọ cho anh làm vợ. Do được bố vợ thỏa thuận từ trước nên mọi việc cưới hỏi đều diễn ra êm thắm chót lọt. Chỉ còn một việc là đi làm rể, mà việc này thì không ai thay thế được anh. Vì vậy anh chàng đành phải dấn thân ra đi. Đến nhà vợ mới được một hôm, anh phải đi cày ruộng. Khi ra đồng, nhờ có me vợ dắt trâu đi đằng trước nên anh theo không chút vất vả. Tới ruộng, mẹ vợ chỉ cho anh phần đất phải cày. Ruộng sẵn có bờ nên anh cũng dễ phân biệt. Vì vậy anh cày đúng ruộng nhà vợ, nhưng đôi lúc cũng lấn sang cả ruộng láng giềng, thậm chí còn cày lật cả một đoạn bờ. Khi mẹ vợ ra gọi anh về ăn trưa thì bà kêu lên, chết nỗi, sao con lại cày sang ruộng của người ta? Anh đáp không chút ngần ngừ, vì bờ ruộng thấp nên con cày cả hai bên để lấy đất đắp bờ đấy ạ. Nghe xuôi tai, bà Nhạc không nghi ngờ gì cả. Ăn cơm xong, anh lần ra giếng chơi, vô phúc thế nào lại rơi tõm xuống nước không lên được, nhưng anh kiên gan không kêu la. Chừng vợ anh ra múc nước, thấy anh dưới giếng thì hốt hoảng, ôi chao, mắt mũi để đâu mà lại ngã xuống giếng thế. Anh đáp ngay, giếng nhiều rong rêu bẩn quá, tao phải xuống khai cho sạch. Thế sao không lấy thang mà trèo? Vội quá không tìm được thang, nên tao phải men tường trèo xuống. Tôi bây giờ vớt hết rồi, hãy bắc thang xuống cho tao lên, kẻo mệt. Cả nhà đã không ngờ, mà còn khâm phục. Mấy hôm sau, vợ anh đi vắng, mẹ vợ thổi xôi bới ra một dĩa mời chàng rể ăn. Dĩa xôi đặt trên mâm nan. Trong khi mẹ vợ lúi húi dưới bếp mà anh thì chưa kịp tới ngồi, con chó thấy vắng người bèn trèo lên mâm chén hết cả. Khi mẹ vợ ở bếp lên thấy dĩa đã sạch trơn xôi, vội nói, con đã ăn hết rồi ư? Có ăn nữa không để mẹ bới thêm? Biết là con chó đã ăn mất xôi, nhưng anh không ngạc nhiên, chỉ đáp, đủ rồi mẹ ạ. Bận khác, vợ lại đi vắng, mẹ vợ lại thổi xôi dọn ra mời anh ăn. Trong khi bà ta chạy xuống bếp thì anh đã chủ ý rình kẻo chó ăn mất như bận trước. Đến khi bà ta mang thức ăn lên lúi húi đặt vào mâm, anh tưởng là chó bèn đám một cái, không ngờ nhằm vào mặt mẹ vợ. Đau quá, bà ta kêu lên ầm ĩ. Biết là mình nhầm, anh buông đũa không nói gì cả. Giữa lúc ấy người vợ về, nghe mẹ mình kể lại chuyện vừa rồi, chị ta gầm lên. Anh thủng thỉnh đáp, theo phong tục tổ tiên, chỉ vợ bưng cơm hầu chồng. Lần trước mẹ đã làm trái, con không dám nói. Nay thì không thể làm trái lần thứ hai. Xin mẹ thứ lỗi cho con làm thế là bất đắc dĩ. Chẳng qua là để khỏi có sự dị nghị. Nghe nói thế, mẹ vợ và vợ hết giận. Còn bố vợ sau đó về nghe kể lại thì tấm tắc khen ngợi. Ông bảo xóm giềng, bây giờ tôi mới hay thằng ấy lại là con nhà có học. Nó làm việc gì cũng đúng phép tắc. Một hôm bố vợ bảo anh dẫn người nhà vào rừng chặt gỗ làm cày. Đường rừng khó đi, sai một bước là đụng phải cây, vì thế chàng thong manh rất ngại, bèn bảo người nhà, đi đường im lặng buồn lắm anh em ạ, nên thay nhau hò hát ít câu cho vui và bớt sợ. Họ hát lên, anh đi lên vào giữa, không sợ lạc nữa. Cả bọn đốn được mấy cây gỗ, ghé vai khiêng về. Anh cũng đốn được một cây nhưng anh biết rằng đi đường rừng mà mắt mù thì không thể nào vác về một cách chót lọt. Mấy người cùng đi bỗng thấy chàng thong manh ta đột nhiên kêu đau bụng ầm lên và quẳng gỗ xuống đất.
Xoa bóp mãi không lành, họ đành dìu anh lên một cái chòi bỏ trống ở gần đường cho anh ở lại, còn họ phải đem gỗ về trước. Sáng hôm sau, có hai người cưỡi ngựa đi qua. Anh rên to tiếng trên chòi. Hai người dừng lại hỏi, sao lại nằm rên một mình ở đấy? Anh đáp, chao ơi, tôi đi đốn gỗ đẽo cày cho chủ tôi nhưng chưa đẽo được thì không may bị bệnh đau bụng đến nay cũng chưa lành. Hai người ấy lại hỏi, anh có cần chúng tôi đưa giúp về không? Nếu các ông có lòng thương tôi thì sẵn dìu đó làm ơn đẽo hộ cho chủ tôi cái cày, kẻo về đấy ông ấy không trả công cho thì tội lắm, biết lấy gì để nuôi con. Còn bệnh đau bụng của tôi thì cứ để vậy ít bữa nữa rồi cũng lành. Nói rồi anh lại rên hừ hừ. Hai người kia thương hại bèn xuống ngựa đẽo hộ anh, chỉ một lát được một cái cày rất đẹp. Họ đi được hồi lâu thì vợ anh mang cơm nước và thuốc men đến. Đến chòi, vì chị ta đi nhẹ nhàng không lên tiếng nên anh không biết. Thấy chồng nhìn mình mà không nhận ra, chị ta hồ nghi, vội hỏi, mắt anh làm sao thế? Hay là có điều gì lạnh nhạt đối với tôi? Vì thấy tôi mà không lên tiếng thì chỉ có một trong hai điều đó thôi. Anh chàng chống chế ngay, thú thật là tao cũng có nhìn thấy nhà nó đến, nhưng vì vừa đẽo xong cái cày thích chí quá nên mải ngắm mà quên đi, có việc gì đâu mà lạnh nhạt. Lại một lần nữa, vợ giải được mối ngờ. Hai vợ chồng trở về. Bố vợ thấy cái cày đẽo đẹp khen lấy, khen để. Một hôm khác, bố vợ giết trâu mở tiệc mừng thọ. Cỗ 4 người một mâm, anh chàng thong manh cũng được dự ngồi một cỗ. Anh lần lượt gắp ăn, nhưng chẳng biết gắp thế nào cho chúng mà gắp không chúng thì e rằng những người cùng dự chê cười. Anh bèn bàn, cỗ chỉ có mấy món thôi, giá ta trộn cả vào với nhau thì ăn ngon hơn. Thế rồi ra chia mỗi người một phần lại càng tiện. Họ đều nghe theo, nhờ thế anh ung dung gắp ăn phần của mình. Nhưng không may cho anh là ăn phải miếng thịt trâu thái quá to, mà anh lại vội nuốt nên bị nghẹn ở cổ, nhả ra không được. Anh ngồi chống đũa cố nuốt, nước mắt giàn giụa mà miếng thịt vẫn không chịu vào. Mãi sau, anh lấy hết gân sức cố nuốt, cuối cùng miếng thịt cũng trôi được vào dạ dày. Nhưng thật là may mắn, con mắt anh nhờ thế đột ngột sáng ra, anh nhìn thấy mọi người mọi vật, anh mừng quá. Anh bỗng có ý muốn nhìn mặt vợ một tí để xem con người vợ như thế nào. Nhưng khi đi vào nhà trong thì đàn bà con gái ngồi ăn cỗ ở đây khá đông, anh chả biết làm sao mà phân biệt. Bèn nghĩ được một mẹo, anh làm bộ giả say, chân đi thất tha thất thểu. Đến chỗ có phụ nữ, anh giả vờ hết đụng người này lại va vào người khác. Thấy thế, vợ anh nổi ghen và cũng sợ chồng mình quá chén còn làm điều gì thất thố nữa chăng, nên vội chạy lại dìu anh vào buồng. Nhờ đó anh mới biết mặt vợ. Chuyện thứ 63, chuyện thiên văn. Hai ông thông thái dởm nói chuyện thiên văn. Ông thì nói trời cách ta mấy chục vạn dặm, ông thì nói trời xa 1 vạn dặm là cùng. Cả hai ông đều không biết phân phải trái ra sao. Có một người nghe chuyện mới xen vào. Hai ông nói sai cả, làm gì xa đến như vậy? Từ đây lên trời chỉ chừng 3-4 dặm thôi, đi mau thì 3 ngày, đi chậm thì chỉ 4 ngày tới nơi. Vừa đi vừa về độ 6-7 ngày. Hai nhà thông thái hỏi van, bằng vào đâu mà anh dám nói chắc như vậy? Người kia ung dung đáp, cứ theo lệ thường thì ngày 23 đưa ông Táo về trời, đến 30 Tết lại mời ông Táo xuống, hai ông tính lại thử xem. Chuyện thứ 64, cái biển hiệu. Một cửa hàng bán cá làm cái biển để mấy chữ to tướng, ở đây có bán cá tươi. Biển vừa treo lên, có người qua đường xem, cười bảo, nhà này xưa nay quen bán cá ươn hay sao mà bây giờ lại phải để biển là cá tươi? Nhà hàng nghe nói, bỏ ngay chữ tươi đi. Hôm sau, có người khác đến hỏi và nhìn lên biển cười bảo, chẳng lẽ người ta đến hàng hoa mua cá hay sao mà phải để là ở đây? Nhà hàng nghe nói, bỏ ngay 2 chữ ở đây đi. Cách vài hôm lại có người khách đến mua cá, mua xong cũng nhìn lên biển, cười bảo, ở đây chẳng bán cá thì bày cá ra để khoe hay sao mà phải để là có bán?
Nhà hàng nghe thấy cũng có lý liền bỏ hai chữ có bán đi. Thành ra chỉ còn mỗi một chữ cá, trong bụng chắc mẩm từ giờ chẳng còn ai bắt bẻ được nữa. Vài hôm sau nữa, người láng giềng sang chơi, nhìn cái biển nói: chưa đi đến đầu phố đã ngửi mùi tanh, đến gần đầy những cá, ai chẳng biết mà còn để biển làm gì nữa. Thế là nhà hàng cất cái biển đi luôn. Chuyện thứ 65, còn răng đâu mà cắn. Mẹ chồng và con dâu nhà kia chẳng may đều góa bụa. Mẹ chồng dặn con dâu: số mẹ con mình hẩm hiu, thôi thì cắn răng mà chịu. Không bao lâu, mẹ chồng có tư tình, con dâu nhắc lại lời ấy, thì mẹ chồng trả lời: mẹ dặn là dặn con, chứ mẹ thì còn răng đâu nữa mà cắn. Chuyện thứ 66, cha còn dạy con gì nữa. Xóm kia có anh chàng cả rơm, nhà giàu, chẳng lo học hành, chỉ ham huê nguyệt. Cậu ta bỏ trường, đánh quần áo đẹp đi dạo xóm nào có gái xinh. Tưởng cậu vậy thôi, ai dè cha cậu cũng vậy, nên cậu ta càng phóng đãng ăn chơi. Ở xóm bên có cô gái xinh đẹp, hai cha con đều phải lòng, đua nhau tới xóm này, đụng nhau hoài hoài. Khi thì cha tới trước, con tới sau. Khi thì cha sau, con trước. Hễ tới sau cha lại bày tuồng la. Con tới sau thì nói: bẩm cha, cha về có khách. Hai cha con giận nhau mà không nói được. Một bữa cha tính cứ để vậy sẽ thua con, nên mới dắp tâm dình bắt lôi con về nhà giày la. Vợ hỏi: cớ sao mà ông ra oai thế? Nó không lo học, bỏ trường mê hoa nguyệt, măng không uốn để thành tre cứng ngắt. Bà tính coi, hễ 10 lần tôi dạo vườn hoa thì gặp nó đang níu nhánh hết 7. Con nghe cha nói vậy, đáp: 10 lần cha tới vườn hoa gặp con hết 7. Vậy con ít hơn cha 3 lần. Cha còn dạy con gì nữa? Chuyện thứ 67, con Thanh Tịnh. Ông quan nọ muốn ăn thịt ếch, sai lính đi bắt, nhưng lại không muốn dùng tiếng ếch, nghe không sang, bảo là đi bắt con Thanh Tịnh, thì nói trong sạch, không ăn bẩn. Lính nghĩ nát óc không hiểu con Thanh Tịnh là con gì, gặp ai cũng hỏi. Hỏi nhà sư nói: ở trên đời này chỉ có nhà tu hành là thanh tịnh thôi. Lính mừng quá, vội bắt sư trói lại lôi về để dưới nhà giam, vội vàng lên công đường thưa: bẩm, con đã bắt con Thanh Tịnh về đây rồi ạ. Quan truyền: thế thì chặt đầu lột ra cho ta. Sư nghe, sợ mất vía, lại lục: nhờ anh lên bẩm quan, hôm qua tôi có ăn mấy miếng thịt cầy nên chẳng được thanh tịnh nữa, xin quan xét cho. Chuyện thứ 68, cái gì không xài nó dài ra. Một tu sĩ ngồi chờ hớt tóc. Anh thợ cắt tóc giở khăn định choàng, vị tu sĩ nói một câu triết lý: nè anh thợ, có phải cái gì mình không xài thì nó mọc dài ra hoài, phải không? Ý ông ta muốn chỉ tóc râu vô dụng vẫn mọc dài. Anh thợ lại nghĩ khác, ôm bụng cười ngặt nghẽo. Ông tu sĩ phát cáu: tôi có nói gì lạ đâu mà anh cười dữ vậy. Thưa thầy tha lỗi, nghe thầy nói con bỗng nhớ thầy là người tu hành, cái đó không xài, chắc dài dữ lắm. Chuyện thứ 69, chết hóc. Có một anh chàng tính khí keo kiệt. Khi nhà có giỗ thì cứ đem những chén, hạt mít ra để mời khách uống rượu. Mỗi khi có bạn ở xa đến chơi, anh ta phải thết cơm rượu, cứ lôi trò cũ ra. Người khách biết ý, đương ngồi uống rượu tự nhiên khóc hu hu lên. Anh kia ngạc nhiên hỏi làm sao đương vui lại khóc. Người khách gạt nước mắt, đáp rằng: tôi uống rượu, nhìn thấy chén thì lại sực nhớ đến người bạn thân của tôi, ngày xưa vì uống bằng chén bé con như thế này mà phải chết oan. Làm sao thế? Tại chén nhỏ quá, vô ý nuốt cả chén, cho nên chết. Anh chủ nhà vội vàng thay chén. Chuyện thứ 70, cháy mất rồi. Một người sắp đi chơi xa, dặn con rằng: ở nhà có ai hỏi thì bảo bố đi vắng. Nhưng lại sợ con mải chơi quên mất nên cẩn thận lấy bút viết cho nó một tờ giấy rồi bảo rằng: có ai hỏi thì mày đưa tờ giấy này ra.
con cầm giấy bỏ vào túi áo. Cả ngày chẳng thấy ai hỏi. Tối đến sẵn có ngọn đèn, con lấy giấy ra xem, chẳng may vô ý để giấy cháy mất. Hôm sau có người đến chơi hỏi, thầy cháu có nhà không? Nó ngẩn ngơ hồi lâu, rồi sực nhớ ra, sờ tay vào túi không thấy giấy liền nói rằng mất rồi. Khách giật mình hỏi, mất bao giờ? Nó đáp, tối hôm qua. Sao mà mất? Cháy. Chuyện thứ 71, chọn một trong hai. Có một anh chàng nát rượu, hay say nhưng lúc nào cũng cho là mình không bao giờ bị say. Chị vợ giao hẹn, nếu bắt gặp anh say thì anh phải chịu gì? Chịu ăn đòn, 100 cái roi. Một hôm, anh ta đi chơi về đã lè nhè, chân nam đá chân chiêu nhưng vẫn có vẻ ta đây không say, đạp cửa, quát tháo ầm cả lên. Chị vợ biết chắc chồng mình đã say liền ra vẻ hùng hổ, cầm roi chạy ra mở cửa. Anh chồng thấy vợ cầm roi, hoảng quá, líu cả lưỡi lại, hơ hơ tay. Ấy, không, tớ không say đâu mà cầm roi. Chị vợ nghe vậy, liền đặt dọc cái roi xuống ngay dưới chân chồng. Được, nếu không say thì dẫm lên cái roi này, bước thẳng theo nó mà vào nhà. Anh chồng hết ngoẹo đầu bên này lại vặn cổ sang bên kia mà vẫn không nhấc chân lên được. Thấy vậy, chị vợ lên tiếng. Thế nào, có phải say hay không? Tôi đếm đến 3 mà anh không bước được thì ăn 100 roi ngay tức khắc. Anh chồng ậm nhưng ra vẻ tỉnh táo, cứ trợn to mắt lên nhìn xuống chiếc roi. Thì bu mày từ từ đã nào. Từ từ cái gì? Chị vợ bắt đầu đếm. Anh chồng cuống cả lên. Thì, bu mày để tao chọn xem một trong hai cái roi đang nằm dưới đất này, tao nên bước lên cái nào đã chứ? Chuyện thứ 72, chả có con nào nhỏ. Anh kia tuy đã có vợ và có một con 3-4 tuổi nhưng tính lại rất tham ăn. Một hôm anh ta ra đồng kiếm được mấy con cá về, liền vội vàng làm gắp cá nướng ăn. Giữa lúc ấy, vợ anh ta bế con về. Thằng con trông thấy cá khóc đòi ăn. Mẹ nó dỗ, ủi chà, con cá vàng không? Nín đi rồi bố cho ăn. Cha nó nói, vàng gì, có phải nghệ đâu mà vàng. Thằng bé lại khóc, mẹ nó lại dỗ, nín đi, kìa trông cá béo quá kìa, nín đi rồi bố mày cho ăn. Cha nó cau mày, cá đấy chứ có phải thịt đâu mà béo với chả béo. Thằng bé lại giấy nảy lên khóc. Mẹ nó dỗ mãi nó không nín, mới chỉ gắp cá gần chín mà nói với thằng bé. Kìa cá gần chín rồi, nín đi rồi bố xem con nào nhỏ bố sẽ cho một con. Thằng bé nín, nhưng bố nó lại gắp. 3 con bằng nhau hết, chả có con nào nhỏ cả. Tức thì thằng bé lại lăn đùng ra mà gào một cách vô vọng. Chuyện thứ 73, con vịt 2 chân. Có một anh tính hay nịnh quan, hễ trông thấy cái gì hơi khác thường một tí là vớ lấy tán tỉnh luôn. Một hôm quan đang ngồi ở công đường, anh ta đứng hầu bên cạnh, trông ra sân thấy con vịt đang đứng ngủ lại co chân lên. Anh liền bẩm với quan rằng, bẩm quan lớn con vịt. Nào ngờ con vịt thức dậy, thả chân kia xuống. Quan quay lại hỏi, anh ta cuống không biết nói sao mới đáp liều. Bấm, con vịt, 2 chân. Quan nghe câu nói vớ vẩn mới mắng rằng, vịt chẳng 2 chân thời mấy chân. Rồi sai lính đè cổ anh chàng định ra, đánh cho 30 roi. Chuyện thứ 74, con ruồi và quan huyện. Nhà anh cày ruộng kia có giỗ, vợ anh ta vừa làm cỗ đặt ra bàn xong thì một con ruồi đến đậu ngay lên đĩa thịt. Chị ta vội kêu lên rằng, tôi chết tôi rồi, mâm cơm cúng tổ mà bố nó không trông coi cẩn thận để con ruồi nó đậu vào làm uế tạp mất rồi, thế thì còn gì là thiêng nữa. Anh dân cày nghe thế cũng giận con ruồi lắm, nghĩ bụng, hai vợ chồng lòng thành làm được mâm cơm cỗ mà bị con ruồi làm ô uế, giờ có cúng mà ông bà không hưởng thì cũng tức. Liền lên huyện kiện rằng, bẩm lạy quan lớn, chúng tôi vất vả quanh năm, hôm nay mới làm được mâm cơm cúng tổ tiên, thế mà con ruồi nó xả vào, làm ô uế cả. Xin quan lớn xử thế nào cho con được nhờ. Quan nghe xong liền bảo anh dân cày rằng, từ giày, tao cho phép mày hễ thấy nó đậu bất cứ đâu thì cứ tha hồ đánh cho chết.
Quan vừa nói buông lời thì một con ruồi đậu ngay lên má quan. Anh dân cầy trông thấy con ruồi, cơn tức lại nổi lên vội bậm môi, giang tay tát bốp vào mặt quan mà quát rằng: bố mày chết chưa? Mày lại dám làm ô uế cả mặt quan gia à? Chuyện thứ 75, cặc mày là cặc mày, cặc tao là cặc tao. Một ông quan vốn tính hách dịch, một hôm sang sông có việc vội, lại gặp phải anh lái đò chèo chậm. Quan tức quá lên đến bờ rồi còn quay lại mắng anh lái đò: mày như cặc của tao. Anh lái đò không nói gì. Quan thích lắm, về đến nhà liền khoe với vợ rằng: bà nọ ạ, hôm nay thằng lái đò bị tôi mắng cho là như con cặc tao, mà nó không dám cười một tiếng. Quan bà nghe nói thế thì dậy nảy lên: thôi chết, nó như con cặc ông thì ra nó ngủ với tôi à? Quan ông ngần mặt ra: nhỉ. Rồi vội vã ra bờ sông gọi tên lái đò mà rằng: này thằng kia, lúc nãy tao mắng nhầm đấy, bây giờ tao mắng lại, tao như con cặc mày, nghe không? Mắng rồi ngài lại hí hửng về kể chuyện với quan bà. Sao mà ông dại thế? Ông như con cặc nó thì ông ngủ với vợ nó à? Quan ông mới ngã ngửa ra, ngài lại vội vàng đội khăn chạy trở lại bờ sông tìm anh lái đò. Lúc này thuyền của anh đang chở ra đến giữa sông. Quan liền đứng trên bờ gọi với ra mà rằng: này thằng lái đò ơi, lúc nãy tao mắng thế cũng không phải. Bây giờ con cặc tao là con cặc tao, con cặc mày là con cặc mày nhé.